Em vẫn dùng mà em vẫn đốt, nhà em vẫn đốt củi mà. Em chào mọi người nha. Nấu nấu thấy các bạn uống cơm đấy. Em chào mọi người vừa vào ạ. Cảm ơn anh. Thank you Tôm. Tony. Dạ, ok. Chứ không phải là tôm. Đổ vào hả? Em mời mọi người ăn sáng của em nha.
Dây điện có vào điện đâu. Có thể vào pin đâu nhỉ? Dạ ok. Ok chưa? Còn nhỏ hơn. Chẳng không đi. Có đích thiện. Chúc mọi ngày buổi sáng vui vẻ nha. Cực ngon miệng. Em mời anh Lâm. Okay. Bye bye anh. Ok. Xin được anh. Hello, Oli. Nào thì này.
anh hỏi lúc nữa em đi ăn cơm đó. Lúc nữa em đi. Thank you anh. Đấy. Đi ra. Đấy. Khác với việc ăn cơm vào bữa sáng. Trầm cảm hơn. Từ nữa tôi trầm cảm rồi. Okay, Oli. Okay. No. Rượu hả? Không phải nước lọc. Mình nằm xuống. Hello em.
เฮ้ยnày hả để trên rừng tiếp tục sinh sắn lên